Real Madrid vừa chính thức xác nhận hậu vệ Álvaro Carreras gặp chấn thương cơ bắp chân phải sau buổi kiểm tra y tế mới nhất. Đây là tin sét đánh đối với huấn luyện viên Ancelotti khi ngôi sao trẻ này chắc chắn sẽ vắng mặt trong trận tứ kết lượt về Champions League gặp Manchester City vào thứ Tư tới. Việc thiếu vắng Carreras buộc Kèn trắng kẻ phải thay đổi phương án phòng ngự trong bối cảnh áp lực khủng khiếp tại Etihad, gây lo ngại lớn cho các Madridistas trước mục tiêu giành vé vào bán kết.